Mũi khoan tường không cần tắc kê là loại mũi đa năng chuyên dụng, giúp khoan trực tiếp vào tường, gạch men, bê tông mà vẫn đảm bảo độ bám chắc chắn khi bắt vít trực tiếp. Giải pháp này giúp tiết kiệm thời gian, công sức và hạn chế nứt vỡ gạch men. Đặc điểm và ưu điểm nổi bật: chất liệu: hợp kim siêu cứng, bền bỉ, được tôi luyện hiện đại, chuyên dùng để cắt qua các bề mặt cứng. Chui lục giác 6.35mm, thiết kế đặc biệt, tương thích tốt với máy bắn vít, tháo lắp nhanh, chống xoay mũi khi khoan. Ứng dụng: khoan tường, gạch men, bê tông, đá, gỗ, kim loại mà không cần tắc kê nhựa thông thường. Hiệu quả: cho phép bắt vít trực tiếp vào lỗ khoan, giữ vật nặng chắc chắn. Lưu ý khi sử dụng: nên sử dụng máy bắn vít hoặc máy khoan có chức năng điều chỉnh tốc độ. Khoan với tốc độ vừa phải, không cần dùng lực quá lớn để tránh làm hỏng mũi khoan. Sử dụng kích thước mũi khoan phù hợp với đường kính vít, thường nhỏ hơn vít một chút để tạo độ bám. Sản phẩm này thường được bán tại các cửa hàng cơ khí hoặc các trang thương mại điện tử. Mũi khoan không cần tắc kê đang trở thành lựa chọn ưu việt cho các thợ thi công và những người đam mê DIY, do it yourself. Với tính năng vượt trội, giúp tiết kiệm thời gian và công sức, mũi khoan này đáp ứng được yêu cầu khắt khe của người dùng. Trong bài viết này, chúng tôi sẽ đi sâu phân tích về sản phẩm này để bạn có cái nhìn toàn diện nhất. Tại sao nên chọn mũi khoan không cần tắc kê? Mũi khoan không cần tắc kê Unica được thiết kế nhằm giúp việc khoan tường, bê tông và các bề mặt cứng trở nên dễ dàng hơn bao giờ hết. Dưới đây là những lý do bạn nên cân nhắc sử dụng sản phẩm này. Tiết kiệm thời gian và công sức. Một trong những ưu điểm nổi bật nhất của mũi khoan không cần tắc kê là khả năng khoan trực tiếp mà không cần dùng đến tắc kê. Điều này giúp rút ngắn thời gian thi công, đồng thời giảm thiểu công đoạn, đặc biệt là khi thực hiện các dự án lớn. Độ bền cao. Sản phẩm được chế tạo từ hợp kim chất lượng cao, có khả năng chịu nhiệt và chống mài mòn tốt. Điều này đảm bảo mũi khoan có thể sử dụng lâu dài, thậm chí trong những điều kiện khắc nghiệt. Mũi khoan được thiết kế với độ chính xác cao, giúp các lỗ khoan thẳng và đúng kích thước yêu cầu. Đây là yếu tố quan trọng giúp công trình đạt độ hoàn thiện cao. Các tính năng nổi bật của mũi khoan không cần tắc kê. Các rãnh xoắn trên mũi khoan được tối ưu hóa để giảm lực cản khi khoan, giúp việc khoan trở nên mượt mà hơn. Khả năng tương thích với nhiều loại máy khoan. Tương thích với hầu hết các loại máy khoan thông dụng trên thị trường, từ máy khoan cầm tay đến máy khoan công nghiệp. Điều này giúp người dùng linh hoạt hơn trong quá trình làm việc. Khả năng chịu nhiệt và chống mài mòn. Mũi khoan được phủ một lớp chống gỉ, giúp tăng cường khả năng chịu nhiệt và chống mài mòn khi khoan các vật liệu cứng như bê tông, gạch và kim loại.